Không làm bài solo được không? Nha. À, một bài hát mà rất dễ thương. Bài hát này được một phụ nữ hồi nãy ngồi đây yêu cầu luôn. Vì bài hát này Phong đã từng hát trong phòng trà của Sơn Nga rồi. Bài hát được mang tựa đề Nỗi đau muộn màng. Cho em xin pha thứ anh. Solo rock anh, pha thứ. À, bài hát này thì hơi lắng động chút xíu quý vị nha. Tình ca đôi
mất nhau một đời. Người ơi em có nghe lá vàng rơi rơi, em có hay khi mùa thu tới ta mất nhau. Phong xin cảm ơn Trần pháo tay nồng nhiệt vừa rồi. Và bây giờ của bây giờ anh ca sĩ cha nhạc sĩ Chí Linh đó, bây giờ vòng 2 đó ha. Hả? Đó, Chí Linh. Và bây giờ xin mời nam ca nhạc sĩ Đắc Lợi.